Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 61, sau khi thời gian hóa thân chỉ còn lại 1 năm, Vương Lâm đã quyết định rời khỏi Tuyết Vực Quốc và chuẩn bị đột phá. Thời gian qua đi, không lâu sau, Vương Lâm bây giờ đã xuất hiện ở tại một sơn thôn hẻo lánh. Từ xa, hắn có thể thấy được trong thôn trấn, Đại Ngưu đã mở một cửa hàng rèn, thê tử lại có bầu thêm một đứa con nữa, còn Tiểu Ngưu lúc này nó cũng đã khôn lớn. Cứ thế, Vương Lâm nhìn cảnh tượng trước mắt mà trong lòng cảm thấy vui vui. Trước khi rời đi, Vương Lâm liền đánh một đạo linh lực vào trong cơ thể thê tử Đại Ngưu. Đạo linh lực đó không chỉ bảo vệ mẹ con họ mà còn cho hắn biết sinh mạng mới đó chính là một nữ nhân xinh đẹp. Làm xong, Vương Lâm nhìn lại nơi này một lần nữa rồi mới xoay người phóng thẳng vào màn chắn rồi biến mất. Thời gian qua đi, không lâu sau, Vương Lâm đã từ trong truyền tống trận đi ra, ngay lập tức thân hình cũng phóng nhanh về phía trước. Thế nhưng, Vương Lâm đang phi hành thì đột nhiên bầu trời trở nên u ám, mây đen xuất hiện, bầu trời bất chợt đổ những cơn mưa. Thế vậy, Vương Lâm chậm rãi hạ xuống, anh ấy vung nhẹ tay về phía đám cây cối, nhất thời là cây kết lại thành một cái ô. Cầm cái ô trong tay, Vương Lâm thong thả tản bộ trong cánh rừng xa lạ. Sau khi đi qua 2 cái cổ truyền tống trận, hắn đã về tới Triệu Quốc. Cách hắn một đoạn không xa, có một ngôi miếu cổ, ngôi miếu hiển nhiên đã bị bỏ hoang. Vương Lâm cứ thế tiến gần đến đó. Sau khi quan sát một lúc, Vương Lâm mới chậm rãi đi vào. Đứng ở bên trong, Vương Lâm từ từ cảm ngộ những gì gọi là vạn vật luân hồi. Một lúc sau, bên ngoài có tiếng hét từ xa vọng đến. Theo ánh mắt Vương Lâm nhìn về phía trước, chỉ thấy mấy đại hán y đang hùng hùng hổ hổ đi về phía này. Bất chợt, khi đi qua người Vương Lâm, một tên trong số đó đột nhiên giơ tay phải nhẹ nhàng đánh một cái về phía Vương Lâm. Rất may, một người trong đội đã cản hắn lại, không cho hắn làm bừa. Thấy vậy, Vương Lâm khẽ lắc đầu, 5 cái tên phàm nhân này không ngờ lại phá vỡ ý cảnh của cơn mưa, phá tan bầu không khí. Hít xong một hơi đang định rời đi, bất chợt Vương Lâm giật mình, ánh mắt nhìn về phía núi rừng xa xa thì thấy một đại hán đang đi tới đây. Khi đi qua bên cạnh Vương Lâm, đại hán thốt lên một tiếng nho nhỏ rồi dừng lại. Hắn nhếch mặt nhìn Vương Lâm cười nói: "Không ngờ trong một cái miếu nho nhỏ này lại có thể gặp được một người cùng giới, tại hạ mặc trí, các hạ xưng hô như thế nào?" "Người nơi sơn dã không có tên để gọi, cứ gọi ta là Đại Ngưu." "Đại Ngưu huynh, hai chúng ta cùng ngồi đây luận một chút về mưa có phải hay hơn không?" Vương Lâm cười khẽ, gật đầu, khoanh chân ngồi xuống đất, tay phải hắn phất nhẹ, lấy ra một cái bầu rồi uống một ngụm. Thấy vậy, đại hán kia cười nói: "Tu vi của huynh quả là kinh người, nếu tại hạ không nhầm thì ngươi đã có được ý cảnh tỏa hồn, cảnh giới cao ngất tận mây." Gần đó, đám người phía xa đột nhiên nhìn về phía Vương Lâm và Mặc Trí nói: "Hai người các ngươi nói linh tinh gì vậy? Chúng ta nghe mà chẳng hiểu gì cả. Chẳng lẽ các ngươi bị điên rồi hay sao?" "Các hạ nói thật đúng, nếu không có sự điên cuồng đó thì rất khó có thể ngộ ra được điều đó. Đại Ngưu huynh nghe có hiểu không?" Lời nói của huynh đài chứa đầy huyền cơ, tại hạ cũng không hiểu, nhưng tại hạ cho rằng dùng chữ si để thay thế chữ điên này thì hay hơn. Hay, một chữ si, rất hay, những người như chúng ta nếu không có một chữ si hiển nhiên là không thể tu thành chính quả. Nghe vậy, Vương Lâm uống một hớp rồi mỉm cười, Mặc Trí nhìn Vương Lâm, hai mắt hắn đột nhiên lại có chút ngây dại, trống rỗng vô hồn. Thế nhưng đột nhiên đang nói chuyện, Mặc Trí lại quay sang nói: "Mới vừa rồi, chúng ta nói tới đâu rồi nhỉ?" Thấy vậy, Vương Lâm đột nhiên sững người nhìn Mặc Trí. Còn phía xa, đám người kia thì nhìn Mặc Trí rồi tức giận nói: "Người đúng là một kẻ điên." "Thôi, quên thì chính là quên, tại hạ Mặc Trí, không biết các hạ xưng hô thế nào?" "Đại Ngưu." Vẻ đẹp của cơn mưa đêm nằm ở ý cảnh, nó ẩn chứa một sự sinh sôi không ngừng, đấy mới là cảnh đẹp của cơn mưa mà cũng chính là đạo nhân sinh. Nghe thế, Vương Lâm cũng nhanh chóng xoay người nhìn ra ngoài miếu, tiếng gió thổi ào ào bên ngoài vọng vào, làm anh ấy thấy một cảm giác dễ chịu. Bất giác trong lúc đó, Vương Lâm lẩm bẩm nói: "Làm sao mà sinh?" Vấn đề này khiến cho hắn vẫn tự hỏi từ lâu. Thế vậy, Mặc Trí quay đầu, chỉ vào đống lửa, cười nói: "Ngọn lửa này chính là sinh." "Tại sao?" "Ta cũng không biết thế nào là sinh, nhưng ta thường nghe người ta nói nhóm lửa, nói như thế thì lửa chính là sinh." "Như thế nào là tử?" Mặc Trí vừa muốn mở miệng, đột nhiên ánh mắt lại lộ vẻ mê mang, hoàn toàn trống rỗng. Một lúc sau, hắn lại ngơ ngác nhìn xung quanh. "Chúng ta trước đã nói tới chỗ nào?" Hắn vừa hỏi, người cái gì là tử? Mặc Trí tỏ vẻ xin lỗi, liếc mắt nhìn Vương Lâm, hắn hơi do dự một chút rồi nói: "Nói vậy thì huynh đài đã biết tên của ta, không biết huynh đài xưng hô thế nào?" "Hắn tên là Đại Ngưu. Từ sau khi tại hạ hiểu được thiên đạo, trí nhớ thi thoảng lại có vấn đề, Đại Ngưu huynh thứ lỗi. Huynh đài cảm ngộ được loại ý cảnh nào?" "Vong cảnh." "Này, người vẫn chưa nói cái gì là tử, nói tiếp đi." Một đại hán đang ngồi bên đống lửa lên bờ miệng dục. "Tử là cái gì?" "Tử là qua đời. Nếu ngươi mà đi ra khỏi cõi đời này thì đó chính là tử, nếu tâm không sống thì tất cả coi như là đã tử vong." Vương Lâm nghe thế giật mình, tử đúng thật là bỏ mạng. Hôm nay, nước mưa rơi xuống tạo thành vũng nước này thì đó chính là sinh, ngày khác không có nước mưa thì vũng nước này chính là đã tử, đã không có sinh cơ, không có sự lưu thông thì đó chính là nơi bỏ mạng.
Nghe vậy, nét mặt Vương Lâm thay đổi, hắn đứng dậy chắp tay trước Mạc Chí một cái thật sâu. Mạc Chí mỉm cười, nhấc chân đi ra khỏi miếu, tốc độ của hắn cực nhanh, thoáng cái đã biến mất, nhưng trong không trung vẫn vang vẳng thanh âm của hắn nói: "Đại Ngưu huynh, người hiểu thì là hiểu, mà không hiểu thì là không hiểu, hãy tự thu xếp." Vương Lâm kinh ngạc nhìn những giọt nước mưa, một lúc sau hắn mỉm cười. Thấy vậy, bên cạnh đám người kia liền hỏi: "Huynh đài, vừa rồi những lời người đó nói là thế nào?" Nghe thế Vương Lâm mỉm cười, lắc đầu nói: "Các ngươi không hiểu đâu." Dứt lời, Vương Lâm liền chậm rãi bước ra khỏi ngôi miếu đổ nát. Vương Lâm đi ra trong trời đất, trong lòng như đang cuộn sóng, do hắn hiểu ra được ý cảnh sinh tử nên chỉ trong nháy mắt hắn đã đạt tới yêu cầu của hóa thần. Có thể nói vào lúc này, chỉ cần Vương Lâm muốn là hắn lập tức có thể đột phá. Một tháng sau, trong một sơn cốc nơi biên giới của Triệu Quốc, từng vầng ánh sáng linh lực chậm chậm tỏa ra, Vương Lâm chậm rãi bước đi lạnh lùng. Nhìn vùng đất trong tầm mắt, thần thức của Vương Lâm thoáng đảo qua đã có thể nắm được tình hình. Suy nghĩ một chút, Vương Lâm liền phi hành về phía vị trí của hàng nhạc phái ngày xưa, mà cũng chính là vị trí của Huyền Đạo Tông hôm nay. Nơi đây chính là nơi hắn bước vào thế giới tu chân và cũng là chỗ mà hắn chọn để hóa thần. Không lâu sau, Vương Lâm đã ở bên trong một cái hang động nhỏ, khoanh chân ngồi trong động phủ. Vương Lâm nhìn bốn phía, những cảnh tượng quen thuộc hiện lên trong ký ức. Một lúc sau, hắn than nhẹ một tiếng rồi nhắm mắt ngồi xuống. Bàn tay lập tức huyễn hóa, từng đạo ký hiệu cũng được Vương Lâm đánh ra, sau đó bổn tôn và phân thân cũng liền tách làm hai rồi từ từ xuất hiện. Ngay lập tức, Vương Lâm liền tiến hành tán công, bổn tôn vì vậy cũng nhanh chóng già đi trông thấy. Hình ảnh Vương Lâm da nhăn nheo lại một lần nữa xuất hiện. Cuối cùng, khi đã hoàn toàn phế bỏ tu vi, bổn tôn theo bàn tay Vương Lâm vận chuyển, liền bước cực cảnh ra ngoài biến nó thành một loại pháp bảo. Ngay lập tức, bổn tôn hít một hơi thật sâu, cố gắng khoanh chân, nhắm hai mắt lại, vận dụng cổ thần quyết, nó rất nhanh đã tràn đầy sinh cơ trở lại. Cứ thế, Vương Lâm trải qua thời gian tu luyện, anh ấy rốt cuộc đã đại hóa kén một lần nữa, một quả trứng lơ lửng giữa không trung. Thời gian qua đi, trên cái kén vàng liền xuất hiện một vết nứt, một tiếng động thanh thúy từ trong cái kén vang lên. Ngay sau đó, thân ảnh Vương Lâm trong bộ dáng nam thần đầy bảnh bao và quyến rũ, với mái tóc đỏ rực cũng liền hiện ra. Tại mi tâm của Vương Lâm có hai điểm sáng màu tím giống như thái cực đang chậm chậm chuyển động. Giờ khắc đó nhìn Vương Lâm chẳng khác nào một gã ma thần đứng lặng lặng tại chỗ, chẳng cần tỏa ra sát ý, chỉ nhìn vào ánh mắt đã khiến người ta thập phần sợ hãi. Bất chợt từ người Vương Lâm, một cỗ năng lượng mạnh mẽ tỏa ra, anh ấy lẩm bẩm nói: "Hóa thần." Dứt lời, hai mắt Vương Lâm nhắm lại lẳng lặng cảm nhận thiên đạo, chiêm ngưỡng ý cảnh giữa sự sống và cái chết. Và lúc này, trong toàn bộ Triệu Quốc bất luận là con người hay tu sĩ, cho dù đang làm chuyện gì thì cũng đều có cảm giác lạ. Từ từ, những đám mây trên bầu trời biến mất không còn, chỉ có duy nhất một sự bình yên. Trong nhân gian, từ hoàng đế cho tới dân chúng đều có cảm giác không thể khống chế được bản thân, đều quay về một hướng mà quỳ lạy. Ở Huyền Đạo Tông, mấy tu sĩ Nguyên Anh đang đứng trên khoảng không, ra lệnh cho toàn bộ đệ tử rời khỏi, ra bốn phía quỳ lạy. Vào lúc này, tất cả tu sĩ Nguyên Anh của Triệu Quốc đều xuất hiện một dấu hỏi. Cuối cùng thì đó là ai mà lại ở đây hóa thần? Vì sao mà hắn lại hóa thần ở Triệu Quốc? Chẳng lẽ người này là một người Triệu Quốc? Suy đoán đó khiến cho tất cả mọi người đều cảm thấy vui mừng. Còn Vương Lâm khoanh chân ngồi trong động phủ, quanh thân thể của hắn vào lúc này tỏa ra quang mang bảy màu. Từ từ một thân hình nhỏ bé giống hệt Vương Lâm từ trên đỉnh đầu của hắn chậm chậm bay lên. Thân hình bé nhỏ đó đúng là Nguyên Anh. Vào lúc này, bầu trời cũng xuất hiện dị biến, sau đó một tia sáng chui vào trong hắc động. Cứ như thế, Nguyên Anh của Vương Lâm từ từ hấp thu linh lực. Theo linh lực dung nhập càng lúc càng nhiều, Nguyên Anh của Vương Lâm càng bay lên cao, cuối cùng hóa thành một hư ảnh giống Vương Lâm y đúc. Cũng nhờ vậy, Nguyên Anh giờ đây đã hóa thành Nguyên thần bất diệt thì thân thể vĩnh viễn không mất, đó cũng chính là thiên đạo. Còn khắp nơi, mọi người vẫn đang quỳ xuống bái lạy cái hư ảnh khổng lồ kia, trên mặt vừa sợ hãi lại vừa mừng rỡ đến tột độ. Và liệu rằng tiếp theo trong tập 6 Hai Tinh Nghịch sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh ở những video tiếp theo để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!